Đó, mà thường thì ABC mà một con sóng lớn như vậy nó hay về cái điểm bắt đầu của sóng 4 lắm, nó là kết thúc của sóng 4 ở đây. Đó, thế thì cái việc mà nó có giảm về đến vùng 4130 ở đây thì cũng là chuyện bình thường, chả có gì là sai cả, nó không bị sai sóng gì hết, trừ khi là nó phá cái đỉnh này hoặc nó giảm xuống thì nó có vấn đề thôi, nhưng mà lúc đó thì ta sẽ tính sau, được chưa? Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của bản lĩnh official của mình. Hôm nay là ngày thứ 6 cuối tuần, ngày 5 tháng 12 năm 2025. Như thường lệ, mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay và tiếp tục lại chuẩn bị cho mọi người về thị trường DXY, vàng và chỉ số Bitcoin. Sau đó mọi người không phải chỉ số mà là đồng Bitcoin. Đó, nói hơi lộn, là chỉ số DXY thì đúng hơn. Được chưa? Rồi thì trong ngày hôm nay thì đáng lẽ là chúng ta sẽ có cái tin non farm, nhưng mà theo như mình nhìn ở tin tức ở đây thì không thấy có hiện tin non farm. Không biết là đến chiều tối trước thềm tin thì nó có cập nhật hay không, nhưng hiện tại ở đây thì không thấy có tin non farm gì cả. Đó, mặc dù là thứ tư vẫn có tin của ADP nhưng mà hôm nay không có tin non farm, nên là mình cũng không biết là thị trường ngày hôm nay sẽ chạy như thế nào. Nhưng mà chính vì những cái sự bất thường này thì mọi người càng phải cẩn thận hơn, bởi vì thị trường nó sẽ có những cái biến động bất ngờ. Khi mà cái tin tức nó đúng theo thời điểm phải công bố mà nó lệch như vậy mà nó không có, hoặc là có những cái sự cố bất thường thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến thị trường và nó mang lại những cái biến động rất là lớn và khó lường, nên chúng ta cần phải cẩn thận hơn. Cuối tuần thì chúng ta sẽ giao dịch cẩn thận và chúng ta giao dịch làm sao để chúng ta giữ lãi trong tuần nhé. Tuần vừa rồi thì chúng ta đều có lợi nhuận cũng khá là ok rồi, đúng không ạ? Cái tuần này thì thực sự là đánh nó sẽ hơi khó nhằn một chút, bởi vì là đa phần thì những cái lệnh đầu tiên nó đều bị SL, sau đó bắt đầu chúng ta lại phải gỡ một lệnh rồi chúng ta mới giữ nó lên TP được. Nếu bạn nào mà không giữ được, không hold được ấy, thì có khi là chúng ta lại thành hòa, chúng ta chỉ chốt được bù với lại cái SL mà người ta bị lệnh trước thôi, còn lệnh sau TP thì mọi người không chốt được. Cho nên tuần này nếu như mọi người giao dịch mà không đủ cái sự bản lĩnh cũng như là can đảm cho nuôi lệnh thì có khi là chúng ta sẽ hòa và không bị lỗ nhé. Đó, đấy là mình yên tâm, tại vì tất cả những cái lệnh mình đánh mình đều thống kê hết ở trên Telegram hay là Zalo, mọi người có thể vào tham khảo và xem lại, được chưa? Rồi chúng ta sẽ đều phân tích đường đến luôn. Đầu tiên thì vẫn ở con DXY này trước nhé. Thì DXY thì mọi người thấy là trong ngày hôm thứ tư thì DXY đã quyết tâm phá qua cái vùng hỗ trợ này, được chưa? Ngày hôm qua thì mình không có làm video bởi vì ngày hôm qua thì mình có đi công việc buổi sớm. Đó, thì mọi người thấy là ngày hôm qua đóng một cây DXY hồi lên và nó đâm xuyên ngược lại cái vùng hỗ trợ ở đây. Đó, mặc dù là nó đã phá qua rồi, đúng chưa? Nhưng mà ngày hôm qua thì đâm xuyên ngược lại chỗ này thì mình không rõ là liệu rằng nó đâm lại chỗ này thì nó có tạo bẫy giá hay không, hay là nó đâm lại ở đây thì nó xác định là đi lên, thì mình đang không biết là như vậy. Thì hiện tại bây giờ chúng ta vẫn phải chờ. Ví dụ ngày hôm nay đóng cửa đi mà nó đóng một cái nến xanh nữa thì có thể là gì ạ, nó sẽ tăng tiếp, và cái pha giảm ngày hôm thứ tư đóng cửa thì nó chỉ là cái pha dụ sell vào đây thôi. Còn nếu ngày hôm nay mà nó giảm xuống luôn, đóng đỏ, thì có khả năng sẽ giảm tiếp và sẽ giảm về đến cái vùng hỗ trợ thế này, thậm chí là có thể sâu hơn. Đó, nhưng mà với mình thì mình kỳ vọng với một cái việc đó gì ạ, DXY nó sẽ hồi lên. Đó, tại vì với cái cây nến giảm mạnh như vậy mà có một cây nến hồi lên như thế này, mặc dù nó test lại 50% của cây nến trước nhưng mà nó đâm ngược lại vùng hỗ trợ rồi. Tại vì mất rất nhiều công sức để phá được vùng hỗ trợ này mà nó đâm ngược lên, thì mình đang tính là chỗ này sẽ có nhiều buyer thủ ở chỗ này. Đó, và mình kỳ vọng DXY hôm nay sẽ hồi phục lên trên cái đường trendline như này, có thể sẽ xa hơn. Đó, hoặc là lên cái vùng trendline như này, hoặc là lên cái vùng cát như này, được chưa? Đó, thì đấy là kịch bản của mình với lại có DXY ngày hôm nay, kỳ vọng là DXY tăng. Như vậy các cặp tiền như là AU, GU, EU, NU thì sẽ ưu tiên cho giảm. Vàng cũng như vậy, được chưa? Có các cặp như là UZ, UCAC, UCSS thì ưu tiên cho tăng nhá. Rồi chúng ta sẽ sang đến con vàng đi. Vàng thì tiếp tục ngày hôm qua lại thêm một cái pin 3 nữa. Hôm thứ tư đóng cửa là một cái pin 3. Đó, và ngày hôm qua lại có một cái pin 3 tiếp, hai cái pin 3 này ngược nhau luôn. Như vậy bản chất ở đây là gì ạ? Là buy sell đánh nhau và cuối cùng chốt lại là không ông nào thắng cả. Đó, một ông này thì hôm trước đánh nhau với seller, cuối cùng bị seller đạp xuống hòa. Hôm qua thì lại đánh nhau với buyer, cuối cùng lại thành hòa. Và hai cái nến Uzi này nó gần như là giá đóng cửa mở cửa bằng nhau luôn.
Thế thì với nến D mà như vậy thì gần như nó không có tín hiệu gì cả. Đó, nên chúng ta sẽ bỏ qua nến D nhá. Sang 4 giờ đi. Đó, sang 4 giờ thì ngày hôm qua mình cũng cho mọi người đánh với con vàng này. Tuy nhiên thì không biết là mọi người có bắt này không thôi. Mình cũng buy ăn cái hộp này đủ luôn này. Đó, rồi sau đó là lúc mà break out qua khỏi cái vùng hỗ trợ 95 đây thì mình cũng có bảo mọi người là canh hồi lại, sau đó sell xuống. Thì nếu mọi người mà canh sell được thì ngày hôm qua chúng ta cũng ăn được cái nhịp ở đây khá là ok, đúng không ạ? Tại vì thực ra thì thị trường mà để một canh được chính xác giá thì rất là khó. Mình chỉ vẽ trong một plan và sau đó thì mọi người cùng nhau canh thôi. Nó có tín hiệu chúng ta cứ thế mà chúng ta vào thôi, được chưa? Thôi chúng ta sẽ xóa phân tích ngày hôm qua và cập nhật phân tích của ngày hôm nay nhá. Rồi, thế thì chúng ta sẽ xem này, mọi người hình dung ở đây này. Đó, ở đây thì mình đang nhìn sơ qua thì đang thấy nó đang tạo một con tam giác. Không biết là nó có tạo được con tam giác hay không, hay là nó đang đi tạo con sóng C, thì mình cứ vẽ tạm như vậy đã nhá. Đó, thì hiện tại bây giờ đang đi trụm lại như vậy thì mình cứ vẽ tạm nó có tam giác. Thì với con tam giác này thì có thể là con sóng 3 lên tận đây và đây là con 4. Đó, tuy nhiên thì chúng ta phải chờ thôi thì mới có quyết định được. Thì mình đang tính là con này 1, 2, 3, 4 và 5 ở đây. Thì đây sẽ là con 4. Thì là con 4. Thì A, B, C, D xong cái nó sẽ viết lên một phát nữa là con 5 nữa. Tại vì đây con 1 rồi, đúng không ạ? Cả con này là con 3 rồi. Thì bây giờ con 4. A, B đây mình sẽ vẽ lại như vậy cho mọi người dễ hình dung này. Sóng A, B, C, D, E. A này, B này, C này, D này và E. Đó, hiện tại thì nó chưa chạm lại được cái đường trendline trên. Nếu mình bóp lại thì nó cũng gần chạm ấy, nhưng mà thôi mình cứ vẽ để như vậy. Đó, thì nếu mà như thế thì nó sẽ cần một nhịp lên nữa nên nó sẽ đi như vậy, lên một con D rồi xuống một con E. Tại vùng này mà phá breakout thì mọi người sẽ canh cho mình phá cái điểm D này thì mọi người buy lên nhá. Đó, thì đây là kịch bản mà đẹp nhất với lại con vàng trong ngày hôm nay. Đương nhiên là để mà đi được như vậy thì chúng ta phải chờ tích lũy, đừng bắt ở điểm E nhá. Tại vì rất có thể nó sẽ phá điểm E này để giảm, nên chúng ta không biết được là nó đi như nào. Tóm lại là chờ khi nào tạo D và tạo E xong phi lên phá điểm D thì hãy buy. Đó, mình thì mình sẽ đánh như vậy. Còn ai mạo hiểm thì đánh buy từ cái điểm trendline của điểm E này luôn. Đó, còn nếu trong trường hợp mà nó không đi được như vậy mà nó giảm luôn thì nó sẽ đi kịch bản như thế nào? Thì nó sẽ đơn giản thôi, là nó sẽ giảm theo trendline như vậy. Đó, và có thể từ đây đi xuống luôn, giảm về cái đường trendline thế này là về vùng 30, chỉ có thể sâu hơn chuyện bình thường. Đó, tại vì thực ra là nó tạo ABC mà, thì con A đây, B đây và bây giờ sẽ là con sóng C giảm thì vẫn có thể về dưới này và cũng chẳng vi phạm gì cả, bởi vì rõ ràng con sóng 4 nó tận đây cơ. Đó, mà thường thì ABC mà một con sóng lớn như vậy nó hay về cái điểm bắt đầu của sóng 4 lắm, nó là kết thúc của sóng 4 ở đây. Đó, thế thì cái việc mà nó có giảm về đến vùng 4130 ở đây thì cũng là chuyện bình thường, chẳng có gì là sai cả, nó không bị sai sóng gì hết, trừ khi là nó phá cái đỉnh này hoặc nó giảm xuống thì nó có vấn đề thôi, nhưng mà lúc đó thì ta sẽ tính sau, được chưa? Đó, thì kịch bản của mình tạm thời trong ngày hôm nay sẽ là như vậy, có hai kịch bản, một là tạo ABCDE tạo cờ để tăng tiếp, hai là giảm mạnh về đến vùng 30 ở đây. Vậy thì khi nào chúng ta xác nhận là giảm mạnh thì chúng ta cứ kẻ trên line ở đây thôi, phá đường trên này thì giảm luôn. Đó, tại vì ABCDE mà nó phá trên line thì nó là hai gãy rồi. Đó, như vậy là nó sẽ giảm tiếp, chưa? Hoặc là nếu an toàn hơn thì chờ nó phá cái đáy này là phá đáy 74 đây này thì nó sẽ là an toàn nhất, là xác nhận giảm luôn. Đó, còn phá trên line thì vẫn là 50-50, bởi vì là nó đang đi sideways thì nó vẫn phá mà. Đó, nên phá 174 là đẹp nhất, là sẽ xác nhận là giảm nhá. Đó, kịch bản của mình với con vàng ngày hôm nay là như vậy, mọi người tham khảo ạ. Rồi sang đến Bitcoin đi. Đó, Bitcoin thì mọi người thấy là nó bật lên đi đúng như cái đường kinh giá mình vẽ ở đây rồi. Đó, và lên tới test tại đỉnh cái phi qua luôn. Thế thì khả năng cao sẽ lên được test lại cái đường trendline trên này thôi. Hiện tại thì đang chững. Đó, mình sẽ vẽ lại cho chính xác một chút. Rồi ok, thì khả năng cao là nó sẽ phá đi lên đây thôi. Đó, chạm lại cái đường trendline trên này. Thì mọi người vẫn sẽ canh sell cho mình nhá, loanh quanh ở cái vùng là 95.000, 96.000 thì ta vẫn có thể sell được bình thường. Bitcoin thì mình vẫn kỳ vọng là nó hết cái chu kỳ tăng trong năm nay rồi, và khả năng cao nó phải đạp về đến những cái vùng như là 75k sâu hơn một chút thì sau đó bắt đầu mới tăng. Chứ ở vùng này nó thật mọi người là mình không kỳ vọng vào cái việc nó tăng luôn đâu. Đó, thì mình vẫn sẽ canh sell ở đây. Sell ở đây là mình sell theo kiểu forex. Đó, không dùng là 7 theo kiểu future margin ở trên các sàn coin nhé. Tại vì những cái sàn đó thì cái đòn bẩy nó rất là lớn, và biên độ nó cũng, biên độ Bitcoin thì chạy 1% một ngày là chuyện bình thường.
nên là chúng ta cũng không nên có cái trò mà chúng ta đánh future x 100 lần hay 125 lần, đừng đánh như vậy thì rất là nguy hiểm. Đó thì mình vẫn kỳ vọng vào cái việc là nó giảm và sẽ canh sell một cái lệnh ở vùng 95 96 đây xem như thế nào. Đó, còn mạo hiểm hơn thì mọi người có thể sell sớm từ đây, nhưng mà theo mình sell sớm đây thì nó không an toàn lắm, bởi vì cái chạm trendline thế này thì cái điểm đây chả biết sẽ nó xuống vì lý do gì, chẳng lẽ vì cái đỉnh này cũng có thể. Đó, nói chung tóm lại là có nhiều cách để phân tích. Đó, thì tùy mọi người thôi, mọi người phân tích như thế nào, miễn sao là chúng ta có plan giao dịch nó cụ thể và chúng ta có stop loss đầy đủ là được. Đó, tại vì mỗi người sẽ có một góc nhìn, ví dụ mình vẽ cái đường kháng cự nó nằm ở đây, nhưng nhiều người thì có thể vẽ lên tận trên này thì lại đẹp, chạm đây xuống luôn thì mình có thể sell luôn ở đây cũng được. Đó thì tùy theo cách vẽ và góc nhìn của mọi người nhá. Đó, mình chỉ đưa ra quan điểm cá nhân của mình thôi, không phải lời khuyên để đầu tư, mà cũng không chắc chắn được là nó sẽ đúng như vậy. Đó chỉ là mang tính chất tham khảo thôi, chứ mình giao dịch thì vẫn phải có stop loss. Chứ nếu mà chắc chắn thì mình đã cầm sổ đỏ mình đi cắm, mình bán, mình đánh rồi, đúng không? Chẳng ai chắc chắn được điều gì ở thị trường này hết đâu. Chúng ta giao dịch dựa trên những gì mình nhìn thấy và phán đoán thôi. Đó, và anh chị cũng như vậy, đừng có bị gọi là ảo tưởng quá với thị trường này. Kiếm được một vài đồng rồi chúng ta nghĩ là kiếm tiền thị trường này dễ, không có đâu ạ. Nó có thể cho chúng ta ăn khoảng tầm 1 tháng, 2 tháng, thậm chí cả năm trời, nhưng mà chỉ vì một lần, 2 lần chúng ta không kỷ luật thôi, nó sẽ lấy lại hết của chúng ta là chuyện bình thường. Thị trường nó không sợ những ai ăn nhiều, mà nó sợ những ai ăn ít nhưng ăn lâu dài. Đấy mới là cái mà chúng ta cần phải hướng tới. Rồi, video của mình sẽ dừng lại ở đây, và trong tuần tới thì bắt đầu mình lại mở lại lớp học cấp tốc dành cho anh chị nào mà muốn học thực sự để có một cái công cụ giao dịch trong thời dịp cuối năm hoặc là đầu năm mới trước Tết Nguyên đán. Thì nếu anh chị nào mà thực sự có mong muốn học thì inbox cho mình sẽ dạy mọi người. Học phí thì mình cũng sẽ chia sẻ mọi người luôn, là nếu như mọi người cảm thấy là phù hợp thì học, không phù hợp thì thôi. Mình vẫn sẽ chỉ cho mọi người, kể cả mọi người học free thì mình vẫn sẽ chỉ cho mọi người là học những tài liệu như thế nào, học ở đâu, mình vẫn sẽ chia sẻ. Tùy thôi, chúng ta hữu duyên thì ta giúp đỡ nhau, ủng hộ nhau, hoặc không hữu duyên thì mình vẫn sẽ trao cho mọi người những cái gì tốt đẹp nhất và mọi người tự học được là tốt nhất. Đấy là mình chia sẻ thật. Và anh chị nào mà thực sự không tự tìm tòi được thì mới học mình một thôi. Đấy là mình chia sẻ từ đáy lòng của mình luôn. Mọi người nghĩ là thì mọi người nghĩ nhá, tùy được chưa. Rồi bây giờ mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công và thấy được nhiều lợi nhuận ở thị trường forex nhá. Xin chào mọi người, hẹn mọi người video lần sau.